Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay á thì mình cũng muốn chia sẻ đến cho tất cả các bạn thêm một cái hướng mà cũng hy vọng rằng cái hướng này cũng sẽ giúp cho tất cả các bạn nào mà nếu mà có tiếng Anh thì rất là tốt. Thứ hai là những bạn nào mà còn trẻ mà nếu mà muốn đi qua bên đây dạng như là một cái bước đệm để mà học lấy những cái bằng thì các bạn sẽ sử dụng cái hướng này để mà các bạn có thể là bước thứ nhất là các bạn có thể qua bên đây học một cái nghề. Thứ hai là các bạn cũng có thể là học thêm tiếng Anh. Rồi sau đó thì bên cạnh đó thì các bạn cũng có thể học về những cái ngành nông nghiệp. Rồi các bạn có thể là xin vô trong cái farm để các bạn làm những cái công việc nó cao hơn, giống như là về vấn đề là máy móc, hay là về vấn đề nghiên cứu thuốc, hay cho cây trồng, hay là cái gì đó. Thì các bạn sẽ có những cái khóa học dành cho nông nghiệp, dành cho nhà bếp, đầu bếp, và những cái khóa học ngành nghề khác như điện hay là bất cứ cái gì, các khóa học khác nó đều rất là có nhiều cái ngành nghề để các bạn học. Và giả sử như các bạn học được rồi thì các bạn sẽ đi thực hành tại Úc này luôn. Giả sử bây giờ các bạn là học ngành bếp đi, rồi các bạn qua đây các bạn học ngành bếp. Sau khi học ngành bếp rồi thì các bạn sẽ có trong cái lúc mà các bạn học ngành bếp thì các bạn sẽ đi thực tập tới một cái nơi nào đó mà cái trường này sẽ hướng dẫn cho các bạn. Có thể là tới một khách sạn, hoặc có thể tới một cái nhà hàng, hoặc có thể là những cái nơi trung tâm nào đó của cái trường này. Thì các bạn tới đó các bạn vừa học vừa thực hành luôn. Bên cạnh đó thì nếu như mà các bạn đã học được mà có một số thực hành kinh nghiệm thì có thể các bạn đi ra ngoài, các bạn có thể xin việc làm tại những cái nhà hàng khách sạn. Rồi xong đó thì các bạn vừa học vừa xin việc làm để mà thứ nhất là kiếm thu nhập, thứ hai là tăng thêm cái kinh nghiệm của mình. Rồi sau khi mà các bạn học xong cái khóa học này thì có thể các bạn lấy cái chứng chỉ nghề thôi, thì sau đó các bạn có thể là liên thông lên một cái bằng cấp cao hơn, giống như là đại học lên nữa, hoặc là một cái chứng chỉ ngành nghề cao nữa thì các bạn có thể học tiếp. Giả sử như bây giờ ngành bếp, mình đeo cái ngành bếp đi, mình học lên nữa, sau đó mình lấy một cái ngành nghề bếp. Bên cạnh đó thì các bạn qua bên đây rồi thì các bạn học luôn cả tiếng Anh, hoặc là các bạn nào đã có tiếng Anh mà chưa đủ cái điểm tiếng Anh, thí dụ như bây giờ cái ngành nghề bếp là 6 chấm trong một kỹ năng đi, thì qua bên đây cái trường đó cũng sẽ dạy tiếng Anh cho các bạn luôn. Kết hợp với các bạn có cuộc sống bên này, các bạn có thể trao đổi tiếng Anh trực tiếp. Rồi các bạn học thêm để bổ sung tiếng Anh. Sau khi mà các bạn học rồi, cái khóa học nó vừa kết thúc thì các bạn có thể là đi ra ngoài, các bạn xin làm. Rồi thí dụ như một cái nhà hàng nào đó, các bạn biết được một cái nhà hàng nào đó cần người để tuyển người đầu bếp vô làm thì các bạn xin họ sponsor luôn. Thì nó rất là, nó phải theo từng bước. Và nếu mà các bạn được chủ bảo lãnh sponsor cho các bạn ở lại và các bạn làm cho cái nơi đó thì tất nhiên là các bạn sẽ được thường trú dân. Nó rất là nó phải có một cái quá trình và phải đi từng bước. Mình nói như vậy thì không biết là các bạn sẽ có hiểu được hay không. Thì đôi khi mình nói là mình thí dụ một cái ngành nghề khác, giả sử như bây giờ cái ngành nghề cái visa nông nghiệp này mình đang đợi, mình không biết là có yêu cầu tiếng Anh hay là độ tuổi như thế nào, mình không biết. Nhưng mà những bạn trẻ nào mà có tiếng Anh á, mà có gia đình có điều kiện thì các bạn có thể đăng ký vào trong cái chỗ này để các bạn học. Thứ nhất, có thể các bạn học không đủ tiếng Anh, các bạn có thể học trực tiếp tại nơi này để học tiếng Anh. Thứ hai, sau khi các bạn đăng ký, các bạn có tiếng Anh rồi, hoặc là cái trình độ tiếng Anh của bạn sau khi mà các bạn test rồi, nói chuyện rồi, thì cái trường á họ ok các bạn, họ nói là các bạn có thể tham gia cái khóa học tại Úc, giả sử như bây giờ tiếng Anh của bạn là 4.5 hoặc là 5 chấm đi, thí dụ mình ví dụ thôi, mình không biết là bao nhiêu. Thì sau khi các bạn là test sơ với trường rồi, kiểm tra cái điều kiện của bạn và cái ngành nghề nào bạn muốn học. Hồi nãy mình ví dụ là ngành bếp,
Thì bây giờ có bạn nào mà có một cái bạn nữ thì thích làm dạng như là y tá, hay là về vấn đề là ngành nghề nào đó mà mình thích, mình muốn đeo. Mình nghĩ là cái ngành nghề bếp thì nó sẽ rất là dễ cho các bạn được định cư. Bên cạnh đó thì thí dụ như những bạn nào mà đã có những cái ngành nghề nào đó ở Việt Nam rồi, ở Việt Nam rồi mà các bạn chưa có tiếng Anh, thì các bạn có thể học thêm một khóa tiếng Anh, rồi các bạn theo cái trường này để các bạn qua bên đây học tiếp, để lấy cái bằng cấp của chính phủ Úc, rồi các bạn ở lại luôn. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa, bạn nào mà chưa có ngành nghề, hoặc bạn trẻ đi, từ 21 tuổi hay 25 tuổi đi, đại khái vậy đi, các bạn có một chút tiếng Anh 4.5 PTE 30 hay là bao nhiêu đó, thì các bạn sẽ tới đây, các bạn hỏi tham khảo cái ngành nghề của mình. Thí dụ như là ngành bếp, ngành nông nghiệp, ngành thợ điện, điện lạnh, điện nhà, rồi thợ ống nước. Có những cái nơi mà gọi là đại diện của cái trường này tại Việt Nam, có rất nhiều nơi văn phòng đại diện của cái trường này tại Việt Nam, thì lúc đó các bạn sẽ tới, các bạn hỏi. Thì sau khi các bạn hỏi rồi thì các bạn biết được là một cái khóa học đó là thời gian là bao lâu, và khi mà mình học rồi thì mình xin đi làm rồi, khi mình lấy được cái chứng chỉ nghề đó rồi, thì mình muốn học tiếp thì như thế nào. Rồi sau đó thì các bạn có thể đi xin một cái nơi nào đó các bạn làm để lấy kinh nghiệm. Sau khi các bạn làm được, ok được, thì các bạn xin người chủ bảo lãnh các bạn, để các bạn có thể là làm cho họ và ký hợp đồng làm cho họ. Thì nếu mà cái tiếng Anh của mình song song học lên cao nữa, thì bạn sẽ được cái người chủ họ bảo lãnh. Thì lúc đó là các bạn có thể là được thường trú dân luôn. Đó, thì mình thấy cái trường học này là một cái trường học nghề ở tại Việt Nam, là tại Úc, nhưng mà nó có dạy cho những cái nước mà ở quốc tế bên ngoài, trong đó có Việt Nam. Mà cái cách đào tạo của trường mình thấy rất là ok dành cho tất cả các bạn. Nếu mà các bạn không có rành tiếng Anh, không có giỏi về tiếng Anh mà chưa đủ điểm, các bạn có thể đăng ký học tiếng Anh. Sau khi mà các bạn có đủ cái tiếng Anh, hoặc là cái trình độ tiếng Anh của bạn muốn cao hơn nữa, các bạn có thể hỏi những cái văn phòng đại diện, các bạn qua bên đây các bạn học tiếp về vấn đề tiếng Anh được không. Nếu như mà được thì các bạn có thể qua bên đây học. Còn nếu như các bạn sợ vấn đề chi phí đi qua thì các bạn có thể là học tại Việt Nam cũng được. Thì sau khi học Việt Nam các bạn có đủ cái bằng cấp rồi thì các bạn học cái ngành bên này, thì tất nhiên là các bạn được trường chấp thuận và viết một cái giấy báo nhập học. Thì các bạn đóng tiền thì như thế nào đó thì nhà trường sẽ gửi cho bạn một cái thư nhập học, rồi các bạn có thể là lấy cái thư nhập học này rồi xin visa để qua bên đây đi học. Thì đó cũng là một cái hướng để cho các bạn trẻ nào mà có muốn cái dự định tương lai mà đi qua bên đây. Thứ nhất là các bạn có thể học thêm, bổ sung thêm tiếng Anh. Thứ hai là các bạn học cái nghề mà có cái bằng cấp tại nước Úc. Thứ ba là tương lai của các bạn có thể là các bạn xin những cái việc làm với cái ngành nghề của mình tại bên này. Thứ nhất là thực tập, thứ hai là các bạn làm để lấy kinh nghiệm luôn. Thứ ba là cái nơi mà bạn vô làm thì các bạn xin họ, nếu mà họ cần những cái ngành nghề của bạn, ví dụ ngành bếp, ngành hàng, những cái ngành nghề nào mà nước Úc cần để mà bảo lãnh các bạn thì lúc đó thì nếu như các bạn muốn biết những cái ngành nghề đó thì các bạn sẽ hỏi những cái nơi dịch vụ về luật sư, cái ngành nghề, cái visa 482 rất nhiều ngành nghề để các bạn được ở lại. Thì các bạn sẽ hỏi những cái ngành nghề đó, rồi các bạn trước khi học các bạn hỏi cũng được. Rồi sau đó thì các bạn học cái ngành nghề đó rồi các bạn xin làm ở đây. Mình ví dụ đơn giản một cái nghề bếp cho các bạn dễ hiểu thôi, tại vì mình nghề bếp thì chắc chắn là đi được. Thì mình ví dụ là các bạn, thí dụ như những bạn nào mà bây giờ muốn học ngành bếp, các bạn đi qua bên đây các bạn học thêm tiếng Anh. Rồi nếu mà tiếng Anh của bạn chưa có đủ thì các bạn đăng ký qua bên này. Nếu mà để tiết kiệm tiền thì các bạn học tiếng Anh bên Việt Nam trước, rồi sau đó thì các bạn qua bên đây các bạn học bên đây tiếng Anh cũng được. Rồi qua bên đây các bạn học cái nghề của mình để đẩy cái nghề mình có một cái bằng. Rồi sau đó các bạn đi vô nhà hàng, khách sạn, các bạn làm việc đã lấy kinh nghiệm, rồi mình sẽ được mình xin chủ họ bảo lãnh cho mình là mình có thường trú dân luôn. Thì đó là một cái hướng
một cái cách mà dành cho tất cả các bạn nào mà có điều kiện. Điều kiện ở đây là gì? Điều kiện là thứ nhất là các bạn có một cái số vốn tiếng Anh. Điều kiện thứ hai là các bạn có điều kiện về vấn đề đóng tiền học phí. Mình không biết học phí là bao nhiêu, nhưng để mà đầu tư một cái tương lai cho mình thì mình nghĩ nó cũng xứng đáng, chứ không phải là không xứng đáng. Cho nên là nếu như các bạn hỏi những cái công ty đại diện mà của cái trường này ở Việt Nam, một cái khóa học này nó bao nhiêu tiền, các bạn cảm thấy là có điều kiện như vậy thì các bạn nên đầu tư. Hoặc là các bạn có con nhỏ tầm 20 mấy tuổi, các bạn cho những con của mình học để đầu tư, rồi sau đây qua bên đây làm một thời gian, vừa đi học vừa đi làm thì có thể sẽ xin được thường trú nhân. Mình nếu mà vô được những cái ngành nghề giống như bây giờ mình chỉ ví dụ đơn giản một cái ngành nghề bếp thôi, chắc chắn là xin được thường trú nhân là ở đại rồi. Thì cái trường này là một cái trường dạy nghề tại Úc rất là nổi tiếng. Thì mình cũng mới xem cái thông tin này của cái trường này ở bang của mình thôi, cho nên là mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn để các bạn có thể là tham khảo những cái môn học. Hoặc thứ nhất là các bạn có thể tham khảo về cái trang web của trường này. Nếu như các bạn không biết tiếng Anh thì các bạn có thể là vô cái đây rồi các bạn chuyển qua tiếng Việt các bạn xem. Thì mình sẽ để cái đường link cho tất cả các bạn trong cái phần mô tả để các bạn có thể tìm hiểu thêm về những cái khóa học của cái trang web này. Trong đó thì có Việt Nam của mình nữa. Bên cạnh đó thì có những cái nơi công ty đại diện cho cái trường này tại Việt Nam, có rất nhiều công ty toàn nước Việt Nam luôn có. Cho nên là các bạn hỏi một cái nơi nào mà gần nơi mình ở đó, thì các bạn có thể liên lạc và hỏi thử xem là những cái khóa học của những của cái trường này nó như thế nào. Thứ nhất là tiếng Anh như thế nào, thứ hai là một cái môn học, thí dụ như bây giờ em muốn học ngành điện hoặc là ngành bếp thì bao nhiêu tiền. Nó có rất nhiều những cái ngành học để cho tất cả các bạn học. Thì những nhân viên đó họ sẽ giải thích cho tất cả các bạn kỹ hơn là mình giải thích, bởi vì họ chuyên nghiệp hơn mình. Thì các bạn sẽ tìm hiểu được là cái hướng đi của mình cho tương lai của mình đi qua đây. Các bạn vừa học, các bạn vừa đi làm, và cũng có thể là các bạn sẽ xin được thường trú nhân ở bên này. Thì cũng không nhất thiết là những bạn trẻ nào có tiếng Anh có điều kiện các bạn phải đi theo cái visa nông nghiệp này. Thì mình chỉ nói trong cái phạm vi là các bạn nào có khả năng thôi, chứ mình không có nói hết. Nhưng mà nếu những bạn nào mà có con nhỏ mà có khả năng thì các bạn cứ thử xem. Mình chỉ hỏi thử thôi, rồi lúc đó thì các bạn có thể là tìm hiểu thêm sau. Thì mình biết như vậy thì mình cũng chia sẻ cho tất cả các bạn. Và cũng có một người chị hỏi mình là cái trường học nghề ở bên này, thì hôm nay mình cũng tìm hiểu cái trang web của cái trường này để gửi đến cho tất cả các bạn, cũng như là gửi đến cho cái chị mà hỏi mình đó, thì có thể là tham khảo thêm về các cái môn học của cái trường này. Ngắn hạn có, liên thông lên cao đẳng có, liên thông lên đại học có rất nhiều. Và có những cái môn học mà bắt buộc các bạn phải qua bên đây các bạn học. Thì cho nên chính vì vậy là trường sẽ viết một cái lá thư mời nhập học, thì các bạn sẽ qua bên đây có visa đi qua bên đây để học đàng hoàng. Thì lúc đó là các bạn có thể là vừa học vừa làm, rồi vừa kiếm một cái nơi mà nếu mình làm ở chỗ đó họ sẽ bảo lãnh cho mình ở lại luôn, thì đó là rất tốt. Thì mình cũng chia sẻ cái trang web này như vậy để gửi đến cho tất cả các bạn ha. Bên cạnh đó thì mình cũng trả lời những cái câu hỏi mà các bạn quan tâm gửi cho mình. Thì có rất nhiều những cái câu hỏi của các bạn. Thứ nhất là những bạn ở bên Nhật có, rồi bên Hàn Quốc có, rồi bên những cái nước châu Âu có. Thì các bạn có hỏi mình thì cũng đều có một cái ý chung là cũng đang làm farm tại một cái nước nào đó, rồi cũng đã từng đi xuất khẩu lao động ở những cái nước nào đó, thì có xin đi được hay không. Thì trong một cái điều kiện ban đầu của trên cái bản khung sườn pháp lý, cái visa nông nghiệp này đưa ra là các bạn nộp hồ sơ ở ngoài nước Úc. Thì mặc dù các bạn đang ở ngoài nước Úc, nhưng mà các bạn không đang ở trong Việt Nam,
Nhưng mà Việt Nam là một trong 10 nước ASEAN được chính phủ Úc có ký kết song phương trong cái vấn đề visa nông nghiệp này. Cho nên các bạn là quốc tịch Việt Nam thì các bạn có thể được. Nhưng ở đây á, mình không biết là nếu trường hợp có yêu cầu tiếng Anh thì các bạn ở những nước đó các bạn có tiếng Anh hay không. Ví dụ ở nước Nhật nè, Thái Lan nè, rồi những cái nước mà các bạn hiện tại đang sống á, thì các bạn đã có tiếng Anh chưa? Đó là thứ nhất, nếu trường hợp yêu cầu tiếng Anh thôi. Còn nếu không có yêu cầu tiếng Anh thì mình nghĩ cái đó thì đã qua rồi, không sao. Về vấn đề độ tuổi thì mình nghĩ các bạn đang đi làm những cái nơi, những cái nước đó thì mình nghĩ các bạn cũng nằm trong cái độ tuổi này thì cũng không sao. Quan trọng là cái visa này chính thức phát hành có yêu cầu tiếng Anh hay không. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là các bạn đang ở ngoài nước Úc rồi, các bạn không ở trong nước Úc, các bạn nộp đơn được, ok. Thì để mà biết chắc được hay không thì khi mà cái visa này phát hành, ra thì các bạn cũng nắm được cái thông tin những cái nơi mà đang tuyển. Thí dụ họ về Việt Nam họ tuyển thì các bạn có thể là nộp hồ sơ trực tuyến hay là gửi hồ sơ về cho người thân mình ở đây rồi nộp cho mình. Hoặc là các bạn nếu mà có địa chỉ email, số điện thoại thì các bạn gọi điện thẳng cho họ thì các bạn hỏi thăm về cái vấn đề thông tin của mình. Hoặc là các bạn gửi email hay là nhờ người nhà tới để nộp hồ sơ rồi sẵn hỏi như vậy thì đỡ mất công các bạn từ đó bay về Việt Nam là tốn một cái lần vé máy bay, và từ đây bay đi qua bên Úc nữa. Thì các bạn có thể hỏi thẳng trực tiếp từ cái nước mà mình đang ở luôn. Đó thì mình nghĩ là được hết chứ không có sao. Quan trọng là thứ nhất là cái visa này cần tiếng Anh hay không. Thứ hai là những người chủ của các bạn biết bạn đang làm farm hay là như thế nào đó, các bạn có thể chứng minh những cái gì mình đang làm thì họ sẽ coi trên cái hồ sơ của mình. Rồi lúc đó mặc dầu các bạn là ăn ở những cái nước khác không phải ở trong Việt Nam thì vẫn có thể được chứ không phải là không. Các bạn vẫn nộp hồ sơ ngoài nước Úc, các bạn vẫn là quốc tịch Việt Nam, các bạn vẫn có thể xin được nếu miễn người chủ chấp nhận các bạn là ok, không có sao cả. Thì đó là mình xin trả lời cái câu hỏi thứ nhất của tất cả các bạn ha. Câu hỏi thứ hai thì có một bạn gửi cho mình thì hỏi rằng là nếu như mà thí dụ như chính phủ quy định đó là 19 đồng 84 cent, không được dưới 19 đồng 84 cent, mà cái chủ farm này tuyển các bạn qua trả cho bạn là 20 đồng hoặc là 23 đồng cho một cái công việc nào đó. Nhưng mà những người chủ khác thì lại trả 25 đồng 50 cent. Thì ở đây á mình cũng xin trả lời cho bạn đó, hoặc là cũng xin trả lời để các bạn hiểu thêm là mỗi một chủ họ có một cái cách khác nhau, không có chủ nào trả lương giống cái chủ nào cả. Thí dụ như bây giờ các bạn ở cái bang Melbourne đi thì họ sẽ trả lương cho các bạn cái cách khác với cái công việc như thế nào đó. Thí dụ như làm ở trong set hoặc làm bên ngoài, mặc dù cũng cái nào là làm, nhưng mà mỗi một chủ sẽ trả lương cho các bạn khác nhau, miễn là không được dưới 19 đồng 84 cent. Đó là mỗi một người chủ khác biệt. Còn thí dụ các bạn đi qua một cái vùng khác, cái bang khác, công việc thì nó có thể là nó nặng nhọc hơn, thời tiết thì nó khó chịu hơn hay như thế nào đó, thì họ sẽ trả cho các bạn cao hơn, hay là với cái công việc của các bạn thì chính phủ quy định các bạn không được dưới 19 đồng 84 cent. Thì mỗi một người chủ thì sẽ trả cho các bạn tùy theo họ, tùy cái công việc mà trước đây họ đã từng trả cho những người khác thì cũng sẽ trả cho bạn như vậy. Cho nên là mình không thể nào so sánh là người chủ này trả cái mức lương là 25 đồng, trong khi đó mình chỉ nhận được mức lương 22 đồng hoặc 23 đồng. Mình không có thể nào so sánh được như vậy. Bây giờ cái quan trọng của mình là được một người chủ nào đó chấp nhận bảo lãnh mình thì mình qua bên đây mình làm thôi. Còn người chủ trong lúc họ sẽ báo cho mình biết trong một cái hợp đồng, nếu mà họ đã chấp nhận mình rồi thì trên cái hợp đồng họ sẽ có để cái mức lương. Nó có hai cái cách trả lương mà cái bản khung sườn đã nói rồi, và cái video clip trước mình cũng đã nói rồi. Cái cách lương thứ nhất là trả theo giờ, cái thứ hai là tính theo sản phẩm. Giả sử như bây giờ một cái hàng nho dài 200-300 gốc
một cái hàng nho dài 200 gốc nho, 200 gốc nho đi, 200 gốc cây nho á, thì mỗi một cây á, họ trả cho các bạn là 50 cent, 80 cent hay 1 đồng. Mình ví dụ cho 1 đồng cho nó dễ tính đi, 1 đồng cho dễ tính. Thì các bạn cắt hết nho của một cái cây đó, gọi là cắt một cây nho thì các bạn cắt được là 5-6 chùm, thí dụ vậy, chứ mình không biết là bao nhiêu, nhưng mà thí dụ như 5-6 chùm nho hay 7-8 chùm nho các bạn cắt một cây nho thì các bạn được 1 đồng. Một ngày các bạn cắt hết 200 cây được một hàng đó, một hàng dài 200 cây nho thì các bạn có 200 đồng. Người ta sẽ trả theo sản phẩm. Thì nếu như các bạn thấy cách các bạn nhận bữa nay là các bạn nhận 2 hàng, nếu các bạn nhắm, các bạn cắt nhanh, các bạn có sức khỏe, các bạn cắt 2 hàng, hoặc là các bạn nói là hôm nay tôi cắt 1 hàng thôi, hoặc là tôi cắt tới 100 gốc nho thôi, thì cái đó là tùy các bạn, hay là sẽ có cái sự thương lượng với chủ, người ta sẽ trả cho bạn theo sản phẩm. Đó là cái cách trả lương thứ nhất. Trả lương thứ hai là tính theo giờ. Thì thí dụ như các bạn trả sản phẩm thì các bạn ngày hôm nay các bạn mệt quá, các bạn nói là thôi bây giờ em chỉ cắt 150 cây thôi, được không chị, ngày mai em sẽ cắt bù thêm là 250 cây hay là như thế nào đó. Thì các bạn cắt theo sản phẩm, các bạn cắt nhiều các bạn ăn nhiều, các bạn cắt ít các bạn ăn ít. Đó là cái sự công bằng, đó là công bằng thôi. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là các bạn trả giờ. Trả giờ thì thí dụ như các bạn cắt xong rồi, giống như cái clip ngày hôm qua mình chia sẻ, các bạn cắt xong các bạn bỏ vô cái pin, các bạn để ngay đó thì các bạn không có cần phải xách đi đâu cả. Một cái góc nho các bạn kéo cắt vô, các bạn đầy pin để các bạn để đó, tự động sẽ có người chạy cái xe forklift tới, hoặc là cái xe tới để bóc cái đó lên. Thì những cái người lái xe đó hoặc những cái người làm ở phía trong set họ ăn giờ, họ trả tiền 1 tiếng làm bao nhiêu tiền. Bởi vì lái xe với lại đóng thùng thì đâu có ăn sản phẩm, đâu có ăn sản phẩm được. Các bạn đi ra ngoài các bạn làm, các bạn cắt được nhiều, các bạn có nhiều. Ví dụ như 1 ký xoài các bạn cắt, các bạn hái được 1 ký xoài là bao nhiêu tiền, ví dụ vậy. Thì đôi khi là mỗi một người chủ sẽ trả một cái cách lương khác nhau. Quan trọng là cái người chủ nào bây giờ, cái quan trọng là người chủ nào bảo lãnh mình, thì mình phải qua mình làm cho họ với cái mức lương mà trước khi họ đã đưa cho mình rồi, họ đã báo cho mình trong cái bản hợp đồng rồi. Thì nếu mà mình cảm thấy được thì mình ok, mình đi làm. Còn nếu mình cảm thấy ok, mình nói thôi bây giờ cái người chủ này trả 22 đồng giờ thấp quá, thôi đợi cái người chủ khác sponsor, cái đó là quyền của các bạn thôi, chứ mình cũng chưa biết được là mình sẽ có được một người chủ nào khác sponsor cho mình hay không. Cho nên là các bạn cũng có thể là nộp 1, 2, 3 chỗ. Nếu mà lúc đó các bạn biết được là nhiều chỗ để các bạn nộp thì các bạn có thể nộp. Và thí dụ như các bạn được giống như cái clip trước mình đã chia sẻ rồi, thí dụ như giờ các bạn nộp 3 chỗ thì các bạn được 2 chỗ, hai chủ chịu chấp nhận các bạn, thì các bạn sẽ xem cái nơi nào mà mình thấy thuận tiện, mình thấy lương cao, mình đi qua bên đó cũng được thôi, cũng không sao cả. Còn nếu như giả sử như các bạn nộp 3 chỗ mà các bạn chỉ có 1 chỗ thôi, mà các bạn thôi bây giờ được 1 chỗ rồi, chắc ăn đã đi thôi, thì các bạn đi thôi. Các bạn phải thấy cái mức lương họ đã ra như vậy rồi, thì các bạn không có nên là thí dụ như bây giờ các bạn đi rồi các bạn chấp nhận cái người chủ này rồi, ký hợp đồng, ok các bạn đi rồi, các bạn nghe cái người hàng xóm một cái người bạn hoặc người hàng xóm, bên đây anh đi bên vùng nào, tôi đi bên Melbourne, họ trả lương anh bao nhiêu, có 23 đồng 1 giờ thôi, thí dụ vậy thôi, mình chỉ đang ví dụ thôi, có 23 đồng, tôi đi ở Darwin, họ trả tôi 25 đồng 50 cent lại. Ủa vậy hả? Ủa vậy thì thôi để tôi xin qua Darwin. Nhưng mà lúc đó Darwin họ chỉ tuyển có 50 người thôi hay 30 người, đủ số lượng rồi, thì làm sao đây? Không lẽ bây giờ các bạn bỏ cái chỗ của bạn? Nếu các bạn bỏ thì cũng được thôi, nhưng mà mình không biết là các bạn sẽ có một cái người chủ nào đó để các bạn phải chờ tiếp là xem có một người khác nào bảo lãnh các bạn hay không. Cho nên là mình nghĩ là mình đã được một người chủ họ bảo lãnh rồi, thì mình nghĩ là tùy theo cái công việc của một người chủ họ trả lương, mà mức lương của họ đưa ra sẵn như vậy rồi thì các bạn thấy điều đó thì phù hợp thì các bạn có thể là ok. Nhưng mà cái quan trọng bây giờ là được người chủ bảo lãnh các bạn để các bạn qua đây làm. Còn cái chuyện mức lương như thế nào đó thì sau khi các bạn qua rồi, các bạn có những cái ý kiến của mình về với người chủ để họ sắp xếp như thế nào thì tính sau. Còn bây giờ cái quan trọng của mình là được một người chủ nào đó bảo lãnh cái đã, chứ các bạn đừng có so sánh ok đi qua bên Darwin
chắc 25 đồng rồi, hay là chỗ nào đó được 25 đồng 50 cent, các bạn thấy mình đây có 22 đồng hay 23 đồng, các bạn thấy là chắc bị người này bóc lột. Không phải vậy đâu, tại vì họ đã trả cho các bạn trên cái mức quy định tối thiểu của chính phủ Úc là 19 đồng 84 cent rồi. Và bên cạnh đó các bạn có thể là làm ăn sản phẩm, thì tùy các bạn thôi. Thì mình cũng trả lời như vậy để các bạn hiểu được rằng cái quan trọng của mình là được cái người chủ bảo lãnh. Các bạn đừng nên so sánh người này hay người kia như thế nào đó. Thí dụ như bây giờ người bạn nào đó của mình, họ có một cái điểm trội nào đó, hoặc là họ biết tiếng Anh. Cái vấn đề là các bạn được người chủ bảo lãnh rồi, sau khi qua bên đây rồi các bạn làm một thời gian rồi, hoặc là cái năm đầu tiên rồi, thì các bạn có thể nói những người chủ là ok, tôi làm công việc khác thì hay như thế nào đó về cái vấn đề mức lương, các bạn có thể hỏi người chủ trực tiếp thì nó sẽ dễ dàng hơn. Còn nếu như các bạn thấy thì ok, mình có thể chấp nhận được thì các bạn cứ làm đi, làm rồi người chủ thấy các bạn làm được thì tất nhiên họ cũng sẽ lên lương cho các bạn hay như thế nào đó, chứ không có bóc lột các bạn đâu, mình nghĩ không có đâu. Tùy theo công việc thôi. Còn nếu mà các bạn muốn làm ăn sản phẩm thì cũng sẽ các bạn theo cái sản phẩm. Thì đó thì mình cũng xin trả lời với tất cả các bạn như vậy, và các bạn nào hỏi mình như vậy ha, thì mình cũng xin trả lời cho tất cả các bạn như vậy. Ok, đó là cái câu hỏi thứ hai. Với cái câu hỏi thứ ba thì có rất nhiều bạn hỏi mình là có thể cho số điện thoại của những người chủ để họ có thể liên lạc trực tiếp. Các bạn không có mình hiểu được các bạn là tại sao họ cũng muốn là liên lạc trực tiếp để mà có một cái người chủ nào đó bảo lãnh, thì cũng rất muốn đi qua đây làm. Mình hiểu được tất cả các bạn như vậy, nhưng mà các bạn thông cảm cho một điều là họ không thể nào, đã có những người chủ họ đã nói rồi, họ không thể nào một ngày họ tiếp hàng trăm cái điện thoại. Bên cạnh đó bây giờ cái vụ mùa của người ta ở ngoài, người ta làm một ngày có thể 14-15 tiếng, chứ không có thời gian để mà ta trả lời cho tất cả các bạn được, chấp nhận các bạn được. Mà người ta cũng chưa từng biết các bạn là ai. Mình đã chia sẻ điều này cho tất cả các bạn rồi. Người ta không hề biết các bạn như thế nào, mà người ta không thể nào mà trả lời cho một người mà hết 10 phút 15 phút bằng điện thoại các bạn gọi hỏi hoặc là nhắn tin hay như thế nào đó. Người ta không thể nào trả lời các bạn được đâu. Cho nên đó là làm gì làm, họ có thể xem hồ sơ các bạn, lúc đó họ mới gặp phỏng vấn các bạn, lúc đó họ mới gặp các bạn và thấy mặt của các bạn và xem các bạn như thế nào. Thì muốn được điều này các bạn phải đợi cái visa ra, rồi khi họ có cái agent họ liên lạc, rồi các bạn cứ thế mà nộp vô trong cái chỗ đó, rồi họ sẽ xem hồ sơ các bạn, lúc đó thì họ sẽ gặp các bạn. Bây giờ chưa có cái visa ra thì các bạn có gọi cỡ nào chăng nữa, các bạn có xin cỡ nào chăng nữa, họ không có trả lời các bạn đâu. Mình biết cái điều này. Mình không phải là mình không cho các bạn, bởi vì mình có cho các bạn nó cũng vô dụng, mình có đưa cho các bạn cũng vậy thôi, nó cũng không có tác dụng gì hết. Bản thân mình ở đây mình rất hiểu cái điều này, đâm ra mình cũng rất hiểu được những cái ý của những người chủ. Mà bên cạnh đó họ cũng dặn mình rồi, hãy đợi cái visa này ra rồi mình mới được phép. Mình nói là nếu cái visa này phát hành, anh có thể cho phép em gọi cho anh một lần nữa. Mình cũng phải như vậy nữa, huống chi các bạn. Anh có thể cho phép em gọi cho anh một lần nữa để em xin cái nơi nào, cái dịch vụ nào của anh ở bên Việt Nam hoặc ở bên Úc, để em biết cái nơi đó, rồi lúc đó em có thể chia sẻ lại cho những người bạn hoặc người nhà của em bên Việt Nam hay như thế nào đó. Thì lúc đó mình mới được như vậy. Chứ tại vì mình biết họ như thế nào, mình biết được sự nôn nóng của các bạn, mình hiểu. Nhưng mà các bạn cũng nên thông cảm, mà các bạn cũng nên hiểu cho những người chủ là họ đang rất là không có thời gian bắt. Bây giờ thí dụ như mình để một cái số điện thoại lên đây, sẽ bao nhiêu người gọi, và mình cũng là thất hứa với những cái người đó. Mà bên cạnh đó bây giờ cái visa nó chưa ra, mà có những bạn nào có tiếng Anh hay là không có tiếng Anh, vì cái visa yêu cầu có tiếng Anh hay không có tiếng Anh, thì làm sao các bạn cũng chưa biết được. Bởi vì mình chỉ có 50 và 50, các bạn biết được tiếng Anh nữa, hoặc là thì các bạn nói ok em biết tiếng Anh, ok thì em biết tiếng Anh thì đợi cái visa nó ra đi. Hoặc là
em không có biết tiếng Anh. Vậy thì lỡ cái visa nó ra tiếng Anh rồi làm sao? Thí dụ vậy thì bây giờ các bạn có gọi chăng nữa thì cũng không có tác dụng gì cả. Cho nên là mình hiểu được cái tâm lý của các bạn, nhưng các bạn cũng thông cảm cho mình, thông cảm cho những người chủ, là các bạn cũng phải đợi. Mình đã nói các bạn rồi, không phải người chủ đợi, không phải mình đợi, không phải chỉ có các bạn đợi, tất cả mọi người cùng đợi. Cho nên hãy để cái visa này nó phát hành đã, rồi lúc đó các bạn sẽ có những cái thông tin chính thức. Không ở nơi mình thì sẽ có những nơi khác, các bạn cũng sẽ biết được những cái thông tin. Rồi lúc đó các bạn sẽ tới, các bạn nộp hồ sơ, rồi lúc đó các bạn có thể tiến hành làm tất cả những cái gì mà mình muốn. Còn bây giờ mọi người đều đang đợi. Mình hiểu các bạn mong, các bạn muốn, nhưng mà cũng phải có thời gian. Cho nên á, khi mà các bạn giả sử như bây giờ các bạn liên lạc với một người chủ, họ không có thể nào mà bắt phone các bạn trả lời tất cả các bạn được, mà cảm thấy họ thấy bị làm phiền rất nhiều. Đây là một cái visa rất là có một cái giá trị cơ hội về vấn đề cải thiện cuộc sống. Đó là một cái cơ hội và một cái giá trị để mà cải thiện một cuộc sống của nhất là người Việt mình. Cho nên các bạn hãy trân trọng những cái visa này. Nếu mà nó ra mà mình được, các bạn hãy trân trọng, bởi vì có thể thay đổi cả cuộc đời của mình, có thể thay đổi cả cuộc đời. Cho nên là giống như cái câu hỏi trước là đôi khi mình đừng có nghĩ là mình phân bì người kia là 25 đồng, mình 23 đồng, mình nghĩ mình bị bóc lột. Không phải. Nếu như các bạn nghĩ là mình bị bóc lột thì các bạn có thể đợi cái người chủ kia họ tiếp tục tuyển mình. Vậy các bạn có thể đợi được không? Mà mình có biết chắc là cái người kia sẽ tuyển nữa hay không? Mình đừng có nghĩ là bóc lột, mình nghĩ vậy là sẽ không hay. Trên một cái hợp đồng đều có cái mức lương cả. Thì bây giờ ở đây cũng vậy, người chủ nào cũng đang đợi hết, thì các bạn cũng phải đợi. Các bạn, họ hiểu, họ thông cảm các bạn, bởi vì các bạn muốn đi qua đây làm để cải thiện cái cuộc sống. Nhưng các bạn cũng phải thông cảm cho họ, và cũng thông cảm cho cả mình. Đôi khi các bạn nghĩ là chắc mình giấu giếm hay gì đó, không phải đâu. Bởi vì mình biết được, thứ nhất là cái lời hứa, thứ hai là mình cũng đã xin họ là khi nào mà có cái visa này phát hành thì em mới gọi cho anh được nữa. Thì lúc đó anh cho em biết cái nơi nào để mà làm giấy tờ nó ok. Bởi vì mình hiểu được điều đó, mình không có làm phiền người ta thì người ta sẽ happy với mình, người ta sẽ sẵn sàng giúp mình. Nhưng mà các bạn ví dụ như các bạn cứ nghĩ đi, một người nào đó cứ gọi điện thoại cho mình một ngày mấy chục cuộc như vậy, thì các bạn cảm thấy các bạn có bị ảnh hưởng đến mình hay không? Mà trong đó là các bạn đang rất là bận rộn nữa, thì các bạn nghĩ ngược lại, các bạn đặt bạn vô cái người chủ đó thì các bạn sẽ hiểu như thế nào? Giờ thí dụ như các bạn nói là bạn cho mình cái số điện thoại để sau này cái visa ra thì hẳn nói. Mình lỡ trường hợp bây giờ như bạn đã cho mình rồi, mình hứa với bạn rồi, nhưng mà bây giờ mình cho tất cả các bạn rồi, bạn bị rất là phiền trong cái cuộc sống của bạn, công việc của bạn, thì bạn có quay lại bạn trách mình hay không? Bạn nói tôi cho anh số điện thoại, tôi đã nói rồi mà, tại sao lại như vậy? Cho nên là các bạn hãy hiểu và thông cảm cho mình. Khi nào cái visa này nó phát hành thì chắc chắn là các bạn sẽ có được tất cả mọi cái thông tin mà các bạn cần. Mình hứa là như vậy. Tại vì mình đã có mình đã có liên lạc vài người, thì mình cũng chả giữ để làm cái gì, cho nên là mình sẽ có được thông tin thì cũng chia sẻ lại cho các bạn thôi. Thì mong các bạn thông cảm và hiểu như vậy ha. Đó là cái câu hỏi, câu trả lời của mình cho cái câu hỏi thứ ba này ha. Một câu hỏi thứ tư là các bạn có hỏi mình là nếu mình làm nông mà mướn nhà và mua xe thì sau khi hết hạn 7 tháng hoặc 9 tháng phải về Việt Nam thì nhà và xe mình phải xử lý như thế nào vậy anh? Ok, thì cái câu hỏi này thì với cái clip này hôm qua thì mình có chia sẻ là các bạn muốn mua nhà mua xe thì tùy các bạn, cái đó là quyền cá nhân của các bạn. Ok, thí dụ trong cái quá trình các bạn làm, bây giờ các bạn đi qua, các bạn học lái xe, các bạn có bằng lái xe đi, các bạn qua các bạn không có xe, bắt buộc thì các bạn phải mua một chiếc xe các bạn chạy,
Thì bây giờ các bạn mua một chiếc xe tầm cỡ 1.000, 2.000 để rẻ thôi, 3.000, 5.000 cũng được, không sao. Các bạn mua một chiếc xe thì trong cái quá trình các bạn làm 7 tháng, 5 tháng các bạn lái một chiếc xe. Rồi khi các bạn đi về Việt Nam, tất nhiên các bạn đi về thì xe các bạn không đem về được rồi, các bạn phải để lại cái farm đó hoặc là cái chỗ ở của mình. Thì năm sau các bạn qua các bạn làm tiếp, năm sau thì chủ ký hợp đồng các bạn qua các bạn làm tiếp. Còn nếu không mà ví dụ trong quá trình các bạn làm mà có chuyện gì, các bạn năm sau các bạn không qua được nữa thì có thể các bạn có thể bán lại cái xe này cho những người khác cũng không sao, hoặc là bạn bè của mình ở chung cũng không sao, các bạn có thể bán lại được. Còn nếu như các bạn năm sau các bạn qua làm tiếp thì cái xe của mình vẫn cũng còn nằm đó để năm sau mình sử dụng tiếp, thì đó là cái xe này nó dễ rồi. Còn nếu như các bạn qua bên đây làm, các bạn chưa có thường trú nhân thì các bạn không có nên mua nhà. Với nếu mà các bạn có tiền, đó là quyền tự do cá nhân, nhưng mà mình nghĩ các bạn chưa có một cái gì để chính thức gọi là ở đây cả thì các bạn mua nhà mình nghĩ nó chưa phải nên mua nhà. Mà mình không biết là người nước ngoài, không phải người Úc, qua bên Úc này mua nhà thì nó có những cái gì nữa hay không thì mình không biết. Cái đó là thuộc về ngân hàng và là luật sư về vấn đề mua bán nhà đất thì họ sẽ biết, chứ mình thì không có biết về vấn đề này. Đó thì nếu như các bạn muốn đầu tư nhà, mua nhà, muốn đi bán lại hay như thế nào đó thì các bạn có thể hỏi thêm về những vấn đề đó tại luật sư. Nhưng mà mình nghĩ là các bạn không có nên mua nhà, bởi vì mình chưa có một cái cơ sở pháp lý gì để mình biết chắc là mình sẽ được ở Úc để mà mình mua nhà được. Cho nên là vấn đề nhà thì mình nghĩ các bạn nên cân nhắc lại cái điều này. Đợi khi nào mà mình biết là mình sẽ được vô thường trú dân thì lúc đó các bạn mua cũng không muộn, đâu. Cho nên là vấn đề mua nhà thì mình cũng sẽ chia sẻ cho các bạn sau. Nếu như sau này thì các bạn qua rồi, các bạn có visa rồi thì mình cũng sẽ chia sẻ thêm về những cái vấn đề này cho tất cả các bạn. Nhưng mình nghĩ cái vấn đề này nó quá sớm cho nên là không có cần nói thêm chi tiết sau chi. Cho nên là mình nghĩ các bạn khi mà biết được sẽ có thường trú dân thì các bạn hãy nên mua nhà. Còn bây giờ các bạn nên nên thuê thôi, thuê ở cho nó tiện. Một tuần bao nhiêu thì cứ biết bao nhiêu thôi. Còn mua nhà các bạn trả nhiều phí lắm, nhiều chi tiết lắm. Cho nên là mình cũng xin trả lời cho bạn nào hỏi mình như vậy ha. Thì đó là cái câu hỏi thứ tư. Câu hỏi thứ năm thì các bạn ở đây cũng có hỏi mình rất hiểu các bạn trong cái hoàn cảnh này. Nếu như mà tiền bảo lãnh mà chủ giúp luôn và qua bên đây làm trả sau thì sẽ rất là tốt biết mấy. Mình hiểu các bạn đang trong cái hoàn cảnh nào, mình hiểu. Bởi vì Việt Nam dịch Covid ảnh hưởng tới cái kinh tế với lại cái cuộc sống của người Việt rất là khó. Bên cạnh đó thì mình không dám nói thêm về những cái khác. Mình chỉ nói là các bạn không có đi làm, tiền dành dụm của các bạn thì cũng không có còn nhiều. Những người mà khá chút thì ok, nhưng mà cũng có mặt khó khăn này và mặt khó khăn khác. Mỗi người ai cũng có một cái khó khăn cả. Cho nên là mình rất hiểu là đôi khi các bạn đây là một cái cơ hội lấy cái visa này. Nếu như cái visa nó không có cần tiếng Anh và không có cần độ tuổi thì nếu mà không lấy được cái visa này thì không biết bao giờ mình có thể lấy được một cái visa nào khác để mà qua Úc làm việc, để mà có một cái tương lai nó tốt hơn. Chính vì vậy thì giá nào cũng phải là lấy cho được cái visa nông nghiệp này để qua bên đây đi làm. Mặc dù có khó khăn cỡ nào thì cũng phải cố gắng. Nhưng mà khổ nổi là không có tiền thì phải làm sao đây? Đó là điều trăn trở của rất nhiều bạn comment nói như vậy. Cũng rất nhiều bạn chứ không phải là một vài người. Mình hiểu điều này. Mình đọc comment của tất cả các bạn, mình hiểu hết tất cả những cái gì của các bạn nghĩ. Nhưng mà mình cũng xin nói với tất cả các bạn hiểu rằng có những người chủ họ có thể giúp mình. Bây giờ các bạn nghĩ đi, mình chỉ nói là bây giờ những người chủ họ có ý định giúp mình đi, với những cái hồ sơ nào mà có thiện chí thì tùy những người chủ thôi, chứ không phải chủ nào họ cũng có ý như vậy.
mà mình cũng đã chia sẻ cái điều này rất nhiều lần cho tất cả các bạn rồi. Tùy những người chủ thôi, không phải chủ nào cũng vậy cả. Bây giờ các bạn thử nghĩ rằng một người chủ đơn giản thôi, họ ra cái tiền phí làm dịch vụ cho dịch vụ cho tất cả các bạn bây giờ mình không biết là bao nhiêu, 8.000, 9.000, 10.000, mình không biết bao nhiêu. Mình nói lấy con số là chuẩn, từ mấy video clip mình cũng hay nói là 8.000 đi. Mình nói như vậy để lấy một cái chuẩn. Bây giờ mỗi một người chủ họ giúp đỡ cho các bạn, mỗi một người 8.000, 10 người hết 80.000, họ tuyển 100 người, họ phải bỏ ra hết 800.000. Các bạn nghĩ đi, một người chủ họ làm, họ kinh doanh trong cái mùa này, họ không có người để hái, họ không có đủ cái sản lượng để mà họ xuất đi, để mà cung với những cái contract hợp đồng của người ta, họ không có đủ người. Họ phải kiếm từng người để mà cố gắng giúp họ trong cái thời điểm này. Đôi khi một người công nhân phải làm 15 tiếng, 16 tiếng trong một ngày. Bởi vì sao? Bởi vì không có người từ lúc 4-5 giờ sáng cho đến 4-5 giờ chiều, và còn có thể tối hơn nữa. Cho nên là họ không thể nào mà có thể mà giúp cho rất nhiều người với một cái số tiền 800.000 cần tới 1 triệu đô Úc. Họ không thể nào làm như vậy. Họ chỉ giúp một vài người nào đó hoặc là như thế nào đó thôi. Cho nên là các bạn cũng phải hiểu, một mình bạn thì không có sao, một mình thêm một người bạn kia không có sao, thêm một bạn nữa không có sao, nhưng mà tới cái bạn thứ 5, thứ 6, thứ 7, thứ 8, thứ 9, thứ 10 thì là có sao rồi, là đã có sao rồi. Cho nên các bạn phải hiểu và thông cảm. Mình biết, mình hiểu các bạn. Người chủ họ nói như vậy, họ cũng hiểu các bạn, nhưng mà trong một cái phạm vi nào có thể được thôi, chứ không phải là ai họ cũng giúp được hết. Thì nếu như cái visa này nó ra mà mình cái khả năng mình có thể lấy được, thì trong cái phạm vi nào đó thì các bạn cố gắng lấy cái visa này để mà có một cái tương lai nó tốt hơn. Ở bên đây làm, các bạn ráng làm để có một cái tương lai nó tốt hơn. Và trong cái video clip trước mình đã chia sẻ rồi, các bạn có thể dư sức trả cho họ trong cái năm đầu tiên. Các bạn chỉ cần bỏ ra 2-3 tháng, các bạn đã đủ sức trả cho họ rồi. Thì mấy cái tháng còn lại các bạn dư, các bạn có dư, các bạn ráng, các bạn làm thôi. Thì có nhiều bạn cũng nói với mình là làm phá bên Úc thì làm sao mà kể bằng Việt Nam được, Việt Nam cực hơn nhiều. Thì đúng là như vậy, Việt Nam cách cực hơn nhiều. Bên Úc thì làm thì máy móc nó hỗ trợ mình rồi, cho nên là bên Úc thì không có cực là cực cái thời tiết thôi. Thời tiết là đôi khi các bạn chưa có quen thì các bạn thấy các bạn cực thôi, chứ thực ra thì cũng không có gì nếu các bạn có quen thời tiết. Ok, thì mình nghĩ là các bạn nên, nếu mà cái visa này nó đến tay các bạn thì các bạn nên cố gắng trong cái khoảng thời gian nào, trong cái cách nào đó, thì các bạn nên đừng bỏ lỡ nó. Thì mình cũng xin chúc tất cả các bạn, mình cũng xin trả lời cho tất cả các bạn như vậy. Mong các bạn hiểu và biết được rằng ai cũng muốn giúp cả, nhưng đôi khi trong một cái phạm vi nào đó thôi. Các bạn hiểu, các bạn cố gắng hiểu được cho những cái khó của những người chủ. Thí dụ như họ giúp người kia mà các bạn biết được mà không giúp mình, thì các bạn cũng phải hiểu như vậy để mà thông cảm cho nhau. Người ta có lòng tốt giúp cho những người kia là ok rồi. Còn nếu mà giả sử như không có giúp được cho mình thì các bạn cũng nên nghĩ một là có thể người đó khó khăn hơn mình hay như thế nào đó, thì các bạn nên nghĩ vậy thì nó sẽ tốt hơn. Ok, thì mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Hy vọng rằng những cái chia sẻ về cái trường học thì sẽ là một cái hướng mới và tốt cho những bạn trẻ nào mà có điều kiện cũng như là có tiếng Anh, sẽ có một cái hướng đi. Mình nghĩ là nó sẽ có tương lai, rất là tương lai ở bên nước Úc này ha. Mình xin chào và hẹn gặp lại vào những video clip sau của mình nha. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye các bạn. Bye bye.